Trời ơi, nó buộc kỹ quá. Như các bạn thấy là mình có dùng hai chiếc máy, một chiếc Mac và một chiếc Win, và mình có dùng một cái bàn phím rời Bluetooth của Logitech. Mã này là K380. Con này dùng rất là thích nhá, rất là yên tĩnh, không nghe thấy gì hết. Hành trình phím ngắn và kết nối Bluetooth được một lúc được 3 thiết bị cùng một lúc. Và mới đây ấy, thì mình quyết định là mình đổi sang một mã khác. Con này là con bàn phím cơ đầu tiên mà mình mua. Trước khi mà mình chọn mã này ấy, thì mình đã nghiên cứu có rất là nhiều hãng rồi, ví dụ như là Razer, Asus, Edra, rồi mấy hãng của Trung Quốc ấy. Với các bàn phím cơ này, các cái hãng của Trung Quốc rất là nhiều luôn. Và bản thân thì cuối cùng mình đã chọn Keychron. Mình đọc là Keychron mà đọc chuẩn của nó là Keychron, hình như là vậy. Thì tại sao mình lại chọn cái bàn phím này thay vì là mình chọn rất là nhiều các cái mã khác mình không chọn, mà mình lại chọn chiếc bàn phím này? Thì nó sẽ có mấy lý do như sau. Mình sẽ dựa vào nhu cầu công việc của mình là mình đang cần những cái gì. Thứ nhất là mình cần connect một lúc ít nhất với cả hai thiết bị nhanh chóng. Vậy thì cái bàn phím đấy bắt buộc là phải có Bluetooth. Đấy là cái quan trọng và cái bàn phím này đáp ứng được. Cái thứ hai mà mình muốn là một thiết kế đẹp. Mình cần một chiếc bàn phím thiết kế đẹp, tại vì là mình là dân mê setup. Cái thứ hai mình cần là tại vì là bàn phím Bluetooth cho nên là không có cắm dây. Vậy thì nó sẽ liên quan đến dung lượng pin. Và sau khi mà mình research rất là nhiều những cái bàn phím rồi thì mình thấy là với con Keychron này là con khá là ưu điểm về pin, dung lượng pin 4000 cho thời gian sử dụng khá là lâu. Mỗi một lần mình sạc thì mình có thể dùng đâu đó chắc cũng từ hôm mình mua cái này về như đâu đó được cỡ tuần rồi mà nó chưa hết pin mình, cho nên là mình cũng chưa biết là mỗi lần sạc đầy là con này dùng được bao lâu. Nhưng mà với dung lượng 4000 mà so với khá là nhiều mẫu mã khác ở trên thị trường thì mình đang thấy là con này có ưu điểm về dung lượng pin. Một cái nữa là cái diện tích bàn mình nhỏ và mình không muốn ở trên bàn mình có quá nhiều những cái đồ mà mình không ưng, ví dụ như là một cái tấm lót để đệm tay ở đây, cho nên là mình sẽ cần là cái bàn phím này có được một cái độ nghiêng cao nhất có thể để cho mình có thể gõ mà mình không cần đệm lót. Và bàn phím này có tận hai cái option để nâng chân lên cái nấc cao nhất ấy. Thì đặt lên các bạn sẽ thấy là bàn phím có một cái độ nghiêng rất là lớn. Chưa kể đến một cái nữa là bàn phím này có cổng sạc USB Type-C. Thì cái cổng sạc này ngoài chức năng sạc ra thì nó có chức năng là nó có thể kết nối để nó trở thành một chiếc bàn phím có dây luôn. Vậy thì trong cái trường hợp là mình cần cài Win, cần vào BIOS mà cái giai đoạn đó là cái giai đoạn mà các cái chức năng Bluetooth của trên cái bàn phím này ấy, chưa được hoạt động, thì lúc đó mình sẽ có cái dây. Mình chỉ hơi tiếc một chút là nếu như mà cái bàn phím này mình được hỗ trợ thêm một cái cục receiver thì thực sự nó sẽ là rất là hoàn hảo với mình. Tuy nhiên thì có thêm một cái vấn đề là khi mà mình mới dùng bàn phím cơ thì mình muốn nó giống như một đứa trẻ mới bắt đầu khám phá, thì mình luôn muốn là có những cái trải nghiệm nó gọi là phá phách nhất của cái ông bàn phím cơ á. Mà cái trải nghiệm phá phách nhất là gì? Là những cái ông mà lắp cái switch blue hay là những cái con switch mà đại khái là phát ra tiếng kêu lớn ấy. Nhưng mà cái con này của mình thì nó lại ở mức bình thường, tiếng kêu của nó ở mức bình thường, nó không có phát ra tiếng kêu lớn. Đây, mình sẽ cho lại gần để cho các bạn nghe được âm thanh. Cái bàn phím cơ này cái lúc mà mình bắt đầu mình nghiên cứu vào mình mua ấy, thì mình mới thấy rằng nó có khá là nhiều cái option để cho mình có thể tùy biến, chứ không có fix hết, cứng hết giống như một cái bàn phím thông thường. Và hiện tại là mình đang thấy là với cái option này là kêu chưa đã, cho nên là mình muốn thay đổi lại cái bố cục này một chút để cho nó pha phách hơn. Dẫn đến việc là sáng nay mình có đi đặt mua cái này là một bộ công tắc bàn phím mới. Cái này tiếng Anh gọi là switch, và cái blue này nó sẽ rất là khác biệt.
Đấy nhá, hiện tại cái mà mình đang dùng bây giờ là Cherry này, nó khá là êm. Còn cái mà mình mua mới sáng nay này, nó là Blue, nó sẽ có tiếng click click. Mình sẽ đưa gần mic để cho các bạn nghe cái tiếng này nó dễ hơn nhá. Đấy là cái âm thanh khác biệt. Trọng lượng bấm của hai cái con này nó cũng khác nhau. Đó, lực bấm của con này sẽ nhẹ hơn, lực bấm của này sẽ nặng hơn. Đây nhá, khi mà mình cho hai con bấm vào nhau thì mọi người sẽ thấy là con màu đỏ sẽ là con tụt. Đó, tại vì đơn giản thôi. Cái lực bấm của con màu đỏ nó sẽ nhẹ hơn lực bấm của con màu xanh. Và bây giờ đến cái việc nặng nhọc nhất là mình sẽ phải tháo hết tất cả đống này ra. Ở đây là mình chỉ mua có 30 con thôi mà bàn phím này có tận hơn 70 phím cơ. Cho nên là mình sẽ chỉ thay những cái con ở giữa thôi. Xong. Switch sẽ để dự trữ ở đây và có thể là mình sẽ bán lại. Và đây là cái video thứ hai trong cái series video Lý Hà tập làm vlog.